Chào các bạn. Vào những ngày nghỉ, với người Mỹ họ còn có thêm một thú vui, đó là khám phá lịch sử vùng đất nơi họ sinh sống. Và xung quanh thành phố Columbus này cũng có không ít những lâu đài cổ cách đây hàng trăm năm. Và hôm nay gia đình mình sẽ ghé thăm lâu đài Muskogee có tuổi đời 200 năm. Muskogee còn có tên gọi là lâu đài Piatt vì chủ nhân của lâu đài này là dòng họ Piatt. Và cho đến giờ hậu duệ dòng họ Piatt này vẫn còn sinh sống trong lâu đài với công việc là lưu giữ di sản và kết nối truyền thống của dòng họ 7 thế hệ này. Và trước mắt bạn là cổng chào báo hiệu lối vào lâu đài Piatt. Chủ nhân đầu tiên của dòng họ Piatt ở vùng đất này là ông Benjamin McPiatt. Theo sử sách thì Benjamin là con trai của một nhà yêu nước. Tuổi thơ ông đã từng sinh sống ở các bang New Jersey, Kentucky và rồi sau đó là di chuyển đến Cincinnati của Ohio. Và vào năm 1820 thì Benjamin cùng vợ ông là Elizabeth đã di chuyển từ Cincinnati đến vùng đồi núi của Logan, Ohio này. Sau khi chuyển đến đây, Benjamin cùng gia đình và những người làm công đã làm sạch, khai phá đất hoang, mở rộng nguồn nước và xây nên một khu vực trồng trọt rộng lớn. Trước mắt bạn là lâu đài Muskogee với lối kiến trúc Gothic nằm sừng sững đã mấy trăm năm với rất nhiều cây cổ thụ vây quanh. Phía cuối vườn thì có một ngôi nhà nhỏ và đó là tàn tích của một xưởng sản xuất ngày xưa. Vợ chồng Benjamin có hai người con trai là Abram Sander và Don Piatt. Khi trưởng thành thì cả hai người con này đều phục vụ cho quân đội và sau những năm quân đội trở về thì Don Piatt trở thành một nhà báo ở Washington DC, trong khi đó Abram là trở về với công việc nhà nông ở quê hương Ohio. Thời điểm năm đó thì Abram Sander và Don Piatt mỗi người đã xây cho mình một lâu đài riêng. Muskogee này là của Abram Sander và gần đó là lâu đài của Don Piatt với tên gọi gần giống với Muskogee là Muskogee. Tuy nhiên vì về sau con cái cần tài chính để kinh doanh nên là Don Piatt đã bán lâu đài đó cho một chủ nhân khác. Phía trước lâu đài thì có rất nhiều biển ghi nhận thông tin để khách ghé thăm có thể biết được lịch sử cũng như nguồn gốc của dòng họ Piatt. Vào thời điểm những năm 1820, ông Benjamin đã mua 1.700 mẫu đất ở khu vực Logan này. Sau đó thì ông bắt đầu trồng trọt các loại hoa màu như bắp, yến mạch, lúa mì. Dòng họ Piatt sau đó trở thành một đại điền chủ và tất cả hoa màu bán ra các chợ trong vùng được sản xuất phần lớn từ nông trang của Piatt. Theo những hậu duệ đang sinh sống trong lâu đài thì những nguyên vật liệu đã xây nên lâu đài từ hàng trăm năm trước hầu như còn nguyên vẹn. Bạn có thể nhận thấy điều này qua các ban công, khung cửa ra vào và giếng trời thông xuống đường hầm. Phía trên là hàng rào đá đầy vết thời gian. Bạn có nhận ra đây là gì không? Đây chính là ngôi nhà dành cho những chú chó. Chủ nhân của lâu đài qua nhiều thế hệ luôn xem những chú chó là người thân của họ. Điều này cũng không lạ gì so với văn hóa của người Mỹ bao đời nay. Và đây là bên trong của lâu đài Muskogee. 2/3 diện tích đã được trân dụng để làm bảo tàng, trưng bày các hiện vật từ trăm năm trước của dòng họ nhà Piatt. Và đây là phòng đọc sách chứa hàng trăm cuốn thư cổ từ đời Benjamin. Benjamin khi còn trẻ là một người cực kỳ ham tìm hiểu các loại sách về luật, về kinh tế, thương mại và bất động sản. Ngoài sách cổ thì trong thư viện này còn lưu trữ nhiều tác phẩm mà tác giả là các thành viên trong dòng họ nhà Piatt như Louis Kirby Piatt và Don Piatt. Đây là chân dung Don Piatt, một trong những người con trai của ông Benjamin. Don Piatt cũng là một cái tên đầy tự hào của dòng họ nhà Piatt vì ông vừa là một nhà báo, vừa là một người lính, vừa là một chính khách và là một tác giả của nhiều đầu sách nổi tiếng. Đây là bộ sưu tập các tác phẩm của Don Piatt khi ông còn sống. Và đây là chân dung của vợ Don Piatt, bà Ella Kirby Piatt. Bà cũng là một tác giả, người đã chấp bút câu chuyện cuộc đời của Piatt ngay sau khi ông qua đời. Phòng trưng bày di sản nhà Piatt
chiếm khá lớn diện tích trong lâu đài. Chúng ta có thể tìm thấy ở đây những chiếc giá vẽ, một cây đàn dầu, một cây đàn dân gian truyền thống của người Mỹ, một cánh tủ đựng các loại vũ khí thời nội chiến còn lưu lại và đặc biệt là một khung cưỡi dệt vải. Điều này chứng tỏ chủ nhân của dòng họ Piatt qua nhiều thế hệ chính là những người rất yêu đời. Họ vừa hăng say lao động nhưng cũng không quên đàn ca để tô vẽ cho tâm hồn, và còn có cả thú vui sưu tầm đồ cổ. Tầng trên của lâu đài trưng bày các hiện vật của gia đình Abram Sander. Ông cũng là chủ nhân chính của McCutcheon. Đây là phòng ngủ của Abram Sander. Ông có tất thảy 3 đời vợ và 4 người con. Người vợ đầu tiên của Abram Sander tên là Hannah Piatt thì lại qua đời sớm trước khi được sống trong lâu đài. Đối diện với phòng ngủ của Abram Sander là phòng trưng bày các tư liệu về quân đội. Những bộ quân phục, những chiếc huy hiệu, các khẩu súng mà Abram và các con cháu ông có được khi tham gia phục vụ. Nơi trong lâu đài này, đâu đâu ta cũng thấy các thông điệp mà gia đình Abram muốn gửi gắm. Họ đề cao giá trị gia đình trong việc giáo dục con cái, và gia đình tác động nhiều đến quân đội và sự thành bại của chiến tranh như thế nào. Có lẽ vì vậy, những thế hệ con cháu sau khi Abram qua đời đều tập trung chung sống dưới lâu đài này với mục đích thắp sáng ngọn lửa lịch sử dòng họ hàng trăm năm qua. Một vài người con cháu của dòng họ Piatt còn theo đuổi lĩnh vực lịch sử du lịch với mục đích quảng bá lịch sử dòng họ nhà Piatt. Và cho đến nay, McCutcheon là một điểm đến để khám phá và học hỏi lịch sử khá bổ ích cho thế hệ trẻ trong vùng và khắp nơi trên nước Mỹ. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với căn bếp nhỏ của góc nhà mẹ Chip. Xôi là một món ăn truyền thống của Việt Nam được làm từ gạo nếp. Với những người Việt xa xứ thì một nắm xôi với chả lụa và hành phi cho bữa sáng thì không còn gì ngon hơn. Hôm nay mẹ Chip sẽ giới thiệu với cả nhà cách nấu món xôi lá dứa ăn cùng với cánh gà chiên sốt me. Nghe thôi đã thấy vị dẻo của nếp và cái giòn rôm rốt chua ngọt của cánh gà nơi đầu lưỡi rồi, đúng không? Và bây giờ thì chúng ta cùng vào bếp. Nguyên liệu cho món này không nói thì ai cũng biết, đầu tiên phải là gạo nếp. Mình sẽ bắt đầu ngâm 3 cúp gạo nếp với 2 thìa cà phê tinh dầu lá dứa và để hỗn hợp này qua đêm. Vì lá dứa tươi thì rất khó tìm, trong khi lá dứa đông lạnh lại không thơm cũng không cho màu sắc đẹp, nên mình chọn tinh dầu lá dứa. Đây cũng là loại tinh dầu an toàn, không chứa phẩm màu công nghiệp nên chúng ta cũng không quá lo lắng nhé. Gạo nếp sau một đêm ngâm, ta rửa sạch để ráo, và khi nước trong nồi hấp đã sôi, ta sẽ cho nếp vào, thêm một thìa cà phê muối và đảo đều, đậy nắp. Xôi lá dứa mà có thêm trái dừa tươi vắt lấy nước cốt thì còn gì bằng. Nhưng nếu dừa tươi khó kiếm quá thì mình có thể thay thế bằng nước cốt dừa đóng hộp. Ở đây mình sẽ cho 100ml nước cốt dừa vào bát và sau đó cho thêm 2 thìa ăn phở đường cát vào và hòa tan. Khi nếp trong nồi vừa chín tới, mình sẽ rưới phần nước cốt dừa đã hòa tan với đường này vào nồi sôi. Và tất nhiên sau đó mình phải trộn đều nước cốt dừa vào với xôi để xôi được ngấm đều và bóng đẹp. Sau đó lại tiếp tục đậy vung để xôi được chín hoàn toàn. Xôi chín, hạt trong, bóng, màu đẹp, không bị nhão như thế này là đã thỏa mãn người đứng bếp rồi, đúng không? Với gà chiên nước mắm thì ta chọn phần cánh là ngon nhất. Số lượng cánh gà bạn chọn tùy thuộc vào thành viên trong gia đình bạn có. Cánh gà sau khi mua về rửa sạch với gừng cho bớt mùi. Sau đó cho tất cả chỗ cánh gà này vào nồi và luộc sơ trên lửa lớn. Không nên luộc quá lâu, chỉ nên luộc sơ cánh gà vài phút để khi chiên thì cánh gà sẽ không bị khô. Cánh gà sau khi luộc để ráo nước, thấm khô và nêm vào bột nêm với 2 thìa phở bột chiên giòn. Sau đó trộn đều tay cho tất cả cánh gà áo đều bột.
Cách trộn bột chiên giòn như thế này sẽ giúp cho cánh gà giòn lâu và không bị văng dầu khi chiên. Gà sau khi tẩm bột nên để trong ngăn mát tủ lạnh chừng 30 phút. Giờ thì sẽ bắt đầu làm nước mắm sốt me. Mình sẽ cho vào tô 3 thìa ăn phở đường cát và 3 thìa nước mắm, cộng với 1 thìa nước cốt chanh và 1 thìa nước sốt me, sau đó khuấy đều. Thêm 1 thìa ăn phở tương ớt con gà và 1 thìa tương ớt của Choli Mix sẽ giúp cho màu sốt có màu đẹp hơn. Tất nhiên không thể thiếu 1 thìa ăn phở tỏi băm. Sau đó chúng ta sẽ khuấy đều các hỗn hợp. Bắt chảo lên bếp và cho dầu ăn vào ngập nửa thân chảo. Dầu nóng thì ta cho cánh gà vào chiên ngập đến khi vàng đều. Chiếc chảo nhỏ nhưng có độ sâu thì sẽ không lãng phí được lượng dầu ăn. Chiên cánh gà với mức lửa vừa phải cho đến khi vàng đều hai mặt. Khi cánh gà vàng đều, ta sẽ vớt ra, nhúng ngay vào sốt me đã pha sẵn và lấy ra thì sẽ được miếng cánh gà mọng nước, quyến rũ, muốn ăn ngay lập tức như thế này. Và giờ thì dọn xôi ra đĩa cùng cả nhà thưởng thức với cánh gà chiên sốt me thôi nào. Món này cực đơn giản và vô cùng tiện lợi, lại ngon, hợp lý để nấu đãi người thân bạn bè cuối tuần, đúng không? Xôi lá dứa dẻo, béo, thơm, kết hợp hoàn hảo với vị chua ngọt và giòn của cánh gà. Chắc chắn món ăn này của bạn sẽ để lại nhiều ký ức đẹp cho người thân của mình. Xin chào và hẹn gặp lại vào thứ Bảy mỗi tuần trên kênh Góc Nhà Mẹ Chip.